Tiếp tục cho chặng hành trình thì hôm nay mình đến với Matsushima, là một trong 3 địa điểm được mệnh danh là Nihon Sanke. Cho bạn nào chưa biết thì Matsushima có khoảng 260 hòn đảo lớn nhỏ nằm rải rác trên biển và có các di tích văn hóa lịch sử liên quan đến lãnh chúa Date Matsushima. Trong video này mình sẽ đưa mọi người đi những nơi rất đáng để đi ít nhất là một lần trong đời ở Matsushima. Cùng đi thôi, let's go! Khi Ngọc cuồng chân ở Nhật. Trước mặt mọi người là chùa Ensuin, được xây dựng vào năm 1646 bởi người đứng đầu gia tộc Date là Date Terumune. Vừa bước vào đây là mình choáng ngợp luôn với vẻ đẹp thơ mộng của khu vườn này vào mùa thu. Mình nghe nói là vườn sẽ biến đổi theo cảnh sắc của 4 mùa, nhưng mà theo mình cảm nhận thì chắc mùa thu sẽ là mùa đẹp nhất. Một điểm rất đặc biệt của chùa Ensuin mà mình nhất định phải giới thiệu với mọi người là ở đây tụi mình có thể tự tay xỏ những chiếc vòng chuỗi hạt tâm linh như thế này. Đầu tiên mình sẽ được tự chọn ra những viên đá tâm linh cho chiếc vòng của mình. Mỗi viên đá với những màu sắc khác nhau thì sẽ mang ý nghĩa khác nhau, nhưng mà mình không có được biết trước ý nghĩa của những viên đá này đâu. Cho đến khi nào mà mình chọn và mình xỏ xong thì sẽ có người nói cho mình biết ý nghĩa của chiếc vòng mà mình đã tự xỏ được. Lúc mà mình làm chiếc vòng thì tay mình không được chạm vào bất kỳ thứ gì khác ngoài vòng cả, để giống như là giữ sự trong sạch cho vòng. Mình nhìn thấy biển ở đằng xa rồi. Tại vì ở đây là một cái đảo mà mình quên chưa giới thiệu với mọi người, Matsushima là một trong gọi là gì ta, cái đó dịch ra tiếng Việt mình không biết, nhưng mà có một cụm từ là Nihon Sanke, tạm gác hết những âu lo lại, ta bước trên con đường. Đây xin được phép giới thiệu với mọi người, Nihon Sanke Matsushima tức là một trong 3 nơi đẹp được yêu thích ở Nhật Bản. Wow, thích quá. Bây giờ mình đang đi vào ngôi đền Godaido, là một ngôi đền được các nhà thiền sư xây dựng từ năm 807. Ngôi đền này có lịch sử rất là lâu đời luôn rồi. Đứng ở đây mình có thể ngắm nhìn cả đảo Matsushima ở ngoài kia nữa. Tí nữa thì mình sẽ ra kia nên là háo hức lắm. Hi hi. Mình sẽ đi ăn hải sản, tại vì đến đảo thì phải ăn hải sản chứ, đúng không? Đây là chợ hải sản ở Matsushima. Bây giờ mới vừa vào mùa hào cho nên là mình sẽ ăn hào nha. Mình nghe bạn mình nói là mới từ tuần trước hay là 2 tuần trước gì đó thì hào mới bắt đầu vào mùa và có nhiều hào tươi ngon để ăn. Cho nên là bây giờ sẽ ăn hào. Đây mọi người ơi, hào. Cái này là hào tươi sống nha. Trời ơi, con hào nó to. Hồi trước mình làm ở quán Nhật á, mình cũng hay thấy hào, nhưng mà con hào ở đó nó không to đâu, nó bé bé như này thôi. Hào ăn ở đảo đúng là có khác. Bây giờ mình sẽ ăn. Đây là hào tái chanh.
Thì mình sẽ bắt chanh lên. Nuốt nước miếng liên tục. Đây. Đây, bây giờ mình sẽ ăn. Nó tươi dã man luôn, đậm mùi hàu. Ôi, phải nói là lâu lắm rồi mình mới ăn hàu sống á, mà ăn con hàu tươi như vậy. Ôi, đã quá, đã quá, đã quá. Bây giờ mình đang xếp hàng để mà đi lên tàu ra ngoài kia ngắm đảo. Cất công đến đây rồi mà không lên tàu ra ngắm ngoài đảo ngoài kia thì sẽ phí công mình đi đến đây, đúng không? Tàu chạy rồi nè mọi người. Bây giờ mình đang đi ngang qua cái cầu dài màu đỏ bên kia. Mình muốn đi cái cầu bên đó nhưng mà không biết là có kịp thời gian không nữa. Lúc nãy mình phân vân giữa đi tàu với lại là đi qua cái cầu đó, nhưng mà mình nghĩ là đi tàu thì mình sẽ đi ra được xa hơn phía ngoài kia, rồi mình ngắm được mấy cái đảo nhỏ nhỏ nè. Ở ngoài đây á, thì cái động cơ tàu nó hơi ồn, không biết là mọi người có nghe mình nói không? Đảo gần mình lắm nè, mọi người thấy không, mình có thể nắm được nó nè, đó. Bây giờ tụi mình đang đi ngang một vòm các đảo. Mình không biết kêu sao cho đúng, mà nó không có phải là chia nhỏ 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 giống như hồi nãy giờ nữa, mà nó là một vòm các đảo luôn. Để mình xem nó tên là gì. Tại vì nó cứ giống nhau á, mình sợ mình nói xong rồi cái nói sai á, thà là không nói. Mình đoán đây là Katsurashima. Đây, mọi người thấy. Trên đó có chim đậu kìa phải không? Đúng rồi. Chim hay là chim cánh cụt hả? Ủa không phải, chim cánh cụt thì không sống ở đây. Trời ơi, ngốc nghếch quá. Cái đó là con gì á? Nó như là con chuột á. Con chuột hay là con dơi? Con dơi mọi người ơi. Tại vì mình thấy là nó bung cái cánh dơi, con dơi nhỏ nhỏ phải không? Nhìn nó giống, nhìn xa xa nó giống con dơi hay là con cú mèo hay là con gì đấy, nhưng mà đó, đậu rất là nhiều ở trên cái mỏm đá đó luôn. Đây cái này giống trên hình. Đúng rồi, cái mình vừa đi qua là Katsurashima đó mọi người, cho nên là sắp tới đây mình sẽ đi ngang qua một cái đảo rất là nổi tiếng tên là Niojima. Đây. Đó, ở trên đó cũng có con chim đó kìa mọi người. Đây. Đây là một cái đảo tuy là nhìn nó nhỏ nhưng mà vì là cái hình thù của nó rất là đặc biệt cho nên là nó khá là nổi tiếng. Đất lành thì chim đậu ha. Đó, mọi người xúm lại chụp hình cái đảo đó. Còn mình thì lâu quay cho mọi người xem đó. Nắng quá. Rồi bây giờ tàu sẽ bắt đầu quay về. Tại vì đây là điểm xa nhất mà chuyến tàu này đi qua rồi, cho nên là bây giờ thì tụi mình sẽ quay về bờ. Đó, chuyến tàu này mình sẽ đi trong vòng khoảng 50 phút nha. 50 phút, bây giờ chắc là được một nửa đoạn đường rồi. 20, nãy giờ 20-25 phút rồi. Thì quay về 20-25 phút nữa. Đó, bây giờ mình sẽ đi ngược lại cái quãng đường lúc nãy mà mình đi.
thông nè. Thông nè đúng không? Ở đây có cây thông hả? Nè quả thông nè mọi người. Ui quá trời luôn nè. Hình như là ở trên đây có cây thông á. À đúng rồi, đằng kia có cây thông kìa. Đó, nè, quả thông nè. Đây trả mấy cái máy về. Chứ. Rồi, giờ mình sẽ đi lên đây. Đố mọi người mình đi đâu. Nếu muốn biết mình đi đâu thì cứ đi theo mình. Nói trước là mất vui. Đó, ở chờ. Giống như đang lạc vào rừng không? Thật ra là mình lên đây không phải để ngắm cảnh, mà là đi ăn trưa. Quán này giống như là kiểu quán gia đình đó mọi người. Đồ ăn ra rồi. Mình lại tiếp tục ăn hàu, nhưng mà lần này là hàu chiên. Đây, tên tiếng Nhật của món này là kakifudai. Quán ăn hôm nay mình ăn ở Matsushima ấy, ngoài view đẹp ra, nãy giờ mình cho mọi người xem rồi đó, thì đồ ăn rất là ngon. Tại vì mình đã xem rất là nhiều review và mình quyết định chọn quán này để ăn trưa, cũng như là chuẩn bị tạm biệt Matsushima. Đây, mọi người thấy phần ăn của mình. Quay gần lại cho mọi người xem nha. Đây là món chính kakifudai ha. Còn cái này là sashimi, cá tươi sống của Nhật. Mấy cái này là mấy món ăn kèm. Có chawamushi nữa nè. Đó, mấy cái này là mấy món truyền thống của Nhật, thì chắc là mọi người cũng biết rồi. Đặc biệt là được ăn tráng miệng bằng hồng. Đúng là một bữa ăn mà theo mùa á mọi người. Tức là bây giờ đang là mùa hàu đó, với lại là mùa hồng. Mình được ăn hết đúng mùa này luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu ăn. Đây là tên quán với lại là số điện thoại liên lạc cho bạn nào mà muốn cho bạn nào đến Matsushima muốn ăn ở quán này. Thì đây, ngoài view đẹp ra thì đồ ăn rất là ngon. Đây là nước sốt chấm hàu chiên nha. Để ăn thử miếng hàu xem như thế nào. Đây, hàu bên trong nè mọi người. Hôm nay đúng là ngày của hàu. Hồi sáng thì ăn hàu tái chanh, bây giờ thì ăn hàu chiên. Nhưng mà khi mà mình tìm hiểu về Matsushima thì bây giờ đang là mùa hàu ngon nhất ở đây, cho nên là đã đến đây rồi thì phải ăn chứ. Để ăn thử miếng súp miso. Vậy là chuyến đi 2 ngày 1 đêm của mình đã kết thúc tại đây. Chuyến đi này khá là phù hợp cho những bạn mà có 2 ngày thứ Bảy Chủ nhật rảnh, muốn được rong chơi, khám phá đây đó. Giống như mình thì có thể chọn đi bằng Shinkansen nè. Bây giờ lại quay về với Tokyo thân thương cùng với công việc và chuyện học hành. Bỏ trốn vậy là đủ rồi. Cuộc bỏ trốn của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video của mình. Hẹn gặp lại trong những cuộc bỏ trốn tiếp theo. Bye.